Ok, xin chào các bạn, mình đang có ở đây chiếc Redmi Watch 5, chiếc đồng hồ mới nhất của Xiaomi mới vừa ra mắt trên thị trường toàn cầu luôn. Và lần đầu tiên mình được cầm trên tay một loạt ít nhất là 5 cái sợi dây như thế này của một chiếc đồng hồ. Nói chung là nhìn đẹp quá, không không dám khui ra luôn. Mình sẽ làm một cái video short để giới thiệu các bạn cái sợi dây này ha. Ok, bắt đầu vào cái phần trải nghiệm chiếc Redmi Watch 5 này ha. Cái điểm ấn tượng đầu tiên của mình đối với chiếc Redmi Watch 5 này là cái màn hình nó rất là lớn. Màn hình này là 2,05 inch, lớn nhất trong các cái đồng hồ của Xiaomi và chắc cũng thuộc dạng lớn nhất trong các đồng hồ mình trải nghiệm rồi. Chiếc đồng hồ như là Apple Watch Ultra 2 á, thì kích thước của nó là 1,95 inch, chênh lệch cũng không có nhiều ha. Tuy nhiên khi mà so sánh hai cái thiết bị á, thì con này nó hơi nhỉnh hơn một chút xíu thôi, còn cái con này kích thước là 47, có nghĩa là rất là phù hợp với lại nhiều cổ tay khác nhau, nhưng mà màn hình lại lên tới 2,05 là thuộc dạng rất là lớn, và cái viền màn hình nó cũng rất là mỏng, còn mặt kính thì lại làm dạng cong, dạng 2.5D, cho nên nhìn nó rất là kiểu sexy và rất là tràn viền, nhìn nó rất là đẹp. Cái màn hình lớn như thế này nó sẽ thể hiện rất là rõ khi mà các bạn bấm vào cái menu, và các bạn sẽ thấy một danh sách các cái ứng dụng ở trên này nó nhiều hơn nhiều so với một cái màn hình thông thường. Rồi các bạn đọc nội dung á, nhìn nó cũng nhiều nội dung hơn, nhìn nó full hơn, thích hơn. Ngoài ra thì độ phân giải của nó là 432 x 514, tức là tương đương với khoảng 324 ppi, cho nên là các cái ký tự rồi các cái hình ảnh nó cũng khá là sắc nét. Và cái độ sáng màn hình này là 1500 nits, cho nên là các bạn theo dõi ngoài nắng rất là sáng. Tuy nhiên cái mức độ phản hồi đối với trời nắng của nó sẽ hơi chậm hơn so với một số cái đồng hồ cao cấp. Nghĩa là sao? Ví dụ các bạn đưa lên như thế này thì cái mức độ sáng dần lên của đồng hồ ở ngoài trời nắng gắt nó sẽ hơi chậm ở giai đoạn đầu. Có thể là nó liên quan tới cảm biến ánh sáng của con này, hoặc là do cái bộ xử lý của cái màn hình cho nên là nó hơi chậm một chút xíu. Tuy nhiên ví dụ như các bạn đưa lên rồi và khoảng 1-2 phút sau, 10 giây sau các bạn đưa lên nữa thì nó sẽ tăng độ sáng nhanh hơn, và tần số quét màn hình này là 60 Hz, nó cũng đủ để chúng ta vuốt và nó đủ nhanh, phản hồi đủ nhanh đối với những cái thao tác thông thường. Cái khung của đồng hồ này thì làm từ hợp kim nhôm, cho nên các bạn sờ vào nhìn nó cũng khá là cao cấp. Còn cái mặt thì mình không biết là dùng chất liệu gì, nhưng mà mình nghĩ là kính. Còn kính gì chi tiết thì mình không rành. Và cái đồng hồ này nó chỉ có một phím bấm thôi, vừa là ấn vào và vừa là phím xoay. Cái phím xoay này hoạt động cũng khá là hiệu quả, và mỗi lần các bạn xoay như vậy thì nó có phản hồi xúc giác, cho nên là mình biết là có xoay. Thì đây là một cái thiết kế rất là tối giản và rất là hợp với một cái đồng hồ thông minh. Nhưng nếu mà xét nó ở cái khía cạnh là một cái đồng hồ tập luyện thì các bạn sẽ thấy là nó hơi bị ít phím, vì các bạn sẽ phải phụ thuộc khá là nhiều vào màn hình cảm ứng. Nhưng mà nếu như các bạn mà đi bơi nè, rồi chạy bộ hoặc là tập cái gì đó mà mồ hôi nó bị ra thì thao tác trên màn hình cảm ứng nó sẽ khó hơn. Ngoài ra thì cái màn hình này nó hơi to, phím này nó cũng hơi nhô ra, cho nên hôm qua khi mà mình tập yoga, mình chống như thế này nè, thì cái phím này nó cấn vào cái mu bàn tay của mình, và đã 2 lần nó tự chấm dứt cái bài tập của mình. Thì đó là một cái điểm mà có lẽ là Xiaomi nên nghĩ tới. Tất nhiên rồi, vì mình biết là nó sẽ bị cấn như vậy, cho nên là mình sẽ cẩn thận hơn trong việc là mỗi lần mà co tay lên như thế này. Cái dây cao su đi kèm này là cái dạng mà có thể tháo nhanh được, và các bạn có rất là nhiều tùy chọn ở đây. Đấy, và cái dây cao su này thì nó rất là mềm, mịn. Nói chung là ok, nó có thiết kế dạng là giấu dây vào bên trong như thế này, nhìn nó rất là đẹp. Tuy nhiên khi mà các bạn đeo thì các bạn phải nhét cái phần thừa của sợi dây vào trong này, thì nó bị cao su và bám với cao su này nó rất là rít, nó hơi bị khó nhét vào cái giai đoạn đầu tiên, cái lần đeo đầu tiên. Ok, nói về phần cứng hỗ trợ tập luyện cũng như là chăm sóc sức khỏe của con này, thì con này nó hỗ trợ các cái cảm biến rất là phổ biến, như là cảm biến nhịp tim, cảm biến đo SpO2, rồi gia tốc kế, la bàn. Ngoài ra đó có cảm biến ánh sáng các bạn ha, để điều chỉnh cái mức độ sáng của màn hình, và được trang bị con chip thu sóng vệ tinh là GNSS, có nghĩa là thu sóng 5 cái hệ thống vệ tinh phổ biến nhất bây giờ. Về lý thuyết nó sẽ thu sóng rất là tốt ở cái khu tòa nhà cao tầng, cũng như là cái khu vực mà cây cối che, thì cái phần đó nó sẽ nằm ở cái phần trải nghiệm phía sau mà mình sẽ nói với các bạn. Ngoài ra thì nó có thể chống nước 5 ATM, cho nên các bạn có thể mang nó để đi bơi, chạy bộ dưới mưa. Ok, bây giờ nói về phần trải nghiệm thực tế ha. Trâm nghe không bằng mắt thấy. Mình mới vừa đeo chiếc Redmi Watch 5 chạy bộ vòng cái khu chung cư của mình, cũng như là ra ngoài đường với khoảng cách là 4,65 km. Và chiếc Redmi Watch 5 này thể hiện rất là tốt. Cái bản đồ vẽ lại rất là ấn tượng. Những cái đoạn mà đường thẳng vẽ không có bị lỗi gì cả. Và đặc biệt là khi ở cái khu chung cư của mình ở đây, các bạn biết là các khu chung cư cao tầng thì thường sóng GPS sẽ rất là khó bắt được. Chiếc Redmi Watch 5 vẽ lại cái cung đường rất là chính xác. Rồi tới một cái khu khó hơn nữa, tức là rất là nhiều tòa chung cư khác nhau ở phía sau lưng mình nè. Mình chạy ở cái khu các tòa nhà cao tầng như thế này, tín hiệu GPS nó sẽ rất là khó khăn. Về cơ bản, Redmi Watch 5 vẫn vẽ lại được cái cung đường mà mình chạy. Tuy nhiên thì có một số nơi nó sẽ hơi lệch một chút xíu.
ra khỏi cái con đường thực tế. Tuy nhiên ở cái mức giá khoảng 2,5 triệu thì cái khoản lệch này là cho phép được, và thậm chí những chiếc đồng hồ 15-20 triệu nó vẫn bị lệch như vậy. Quãng đường vẽ lại của chiếc Redmi Watch 5 này là 465, và khi mà mình so sánh với chiếc Garmin Fenix 8 mình đang đeo ở đây là 647, có nghĩa là lệch nhau chỉ có 20 mét thôi. Rất là đáng chú ý ha. Nhịp tim trung bình của Redmi Watch 5 ghi nhận là 155, còn chiếc Garmin Fenix 8 dùng nhịp tim của chiếc dây tim Polar Verity Sense mình đang đeo ở đây thì ghi nhận là 156, có nghĩa là hai thiết bị chỉ lệch nhau có một nhịp mà thôi. Và tốc độ trung bình của chiếc Redmi Watch 5 này là 646, trong khi tốc độ của Garmin Fenix 8 là 644, rất là sát nhau. Thì sau khi các bạn chạy bộ xong cái con này nó sẽ đưa những cái thông số nào? Nó những thông số rất là cơ bản như là tốc độ, quãng đường, calories tiêu thụ, rồi chiều dài sải chân, cadence các kiểu. Ngoài ra nó có những cái thông số chuyên sâu hơn về chạy bộ, ví dụ như là tải tập luyện, hiệu quả của bài tập nó là như thế nào, rồi thời gian phục hồi của các bạn ra sao. Ví dụ như là ok, mình chạy xong thì đồng hồ nói là ok, mày phải nghỉ thêm 47 tiếng đồng hồ nữa, kiểu như vậy. Bây giờ là 10 giờ 08 phút và mình mới vừa tập xong một cái bài yoga để dễ ngủ. Mình tập trong khoảng 25 phút, nhịp tim trung bình là 81 và calorie là 116. Và để đối chiếu thì mình có đeo một chiếc Garmin Fenix 8 nối với lại dây đo nhịp tim là Polar Verity Sense, có nghĩa là chiếc đồng hồ này sẽ lấy thông số nhịp tim của cái dây đeo này. Dây đeo này là thuộc dạng chính xác rồi ha. Và nhịp tim trung bình vẫn là 81, trùng khớp với chiếc Redmi Watch 5. Calorie tiêu thụ của con này là 66. Nói chung là có sự khác biệt là do thuật toán của hai hãng khác nhau ha. Bây giờ là khoảng 6 giờ 20 sáng ha, và tối qua mình đeo cả 3 chiếc đồng hồ để đi ngủ. Chiếc Redmi Watch 5 đo được là 7 giờ 39 phút, Apple Watch Ultra là 7 giờ 30 phút, Garmin Fenix 8 là 6 giờ 48 phút. Thì cái con Redmi Watch 5 này nó sẽ đo được cái nhịp thở của bạn khi ngủ, nhịp tim cũng như SpO2, từ đó sẽ đưa ra những cái thông số rất là chi tiết về giấc ngủ của bạn để tư vấn cho các bạn ngủ ngáy như thế nào cho nó hợp lý, và sẽ đánh giá chất lượng giấc ngủ của bạn luôn. Và sau khoảng 1 tuần các bạn đeo để đi ngủ thì nó sẽ đánh giá thói quen của bạn dựa trên một cái con vật nào đó. Như hồi xưa mình đeo thì đánh giá mình là con koala, con gấu gấu túi, gấu trúc, gấu gì đó, koala, kiểu vậy. Tiếp đến là những cái tính năng về chăm sóc sức khỏe, thì con này nó có thể đo được SpO2, nhịp tim, mức độ căng thẳng của các bạn cũng như giấc ngủ thì mình có nói rồi. Và nó cũng có một cái ứng dụng dành riêng cho việc các bạn hít thở, tập thở. Cái chuyện mà các bạn hít thở trong ngày nó giúp cho các bạn nghỉ ngơi nhiều lắm nha. Mình đã thử rồi, các bạn có thể thử. Tiếp đến là các cái tính năng đồng hồ thông minh. Thì trên chiếc đồng hồ này nó có loa và có 2 micro để các bạn nghe gọi khi mà kết nối với điện thoại. Mình kết nối con này với lại iPhone 16 Pro thì mình nghe gọi Zalo ok, nghe gọi Facebook Messenger ok luôn, mặc dù là Xiaomi nói là hình như không hỗ trợ cái ứng dụng của bên thứ ba mà chỉ ứng dụng tính năng nghe gọi điện thoại thôi. Nhưng mà qua thử nghiệm của mình thì Zalo và Messenger có thể nghe gọi được. Trong môi trường quán cà phê mình vẫn nghe gọi bình thường, ngồi để sát vậy nè, đó, nó hơi dị dị nhưng mà mình đã tới một cái tuổi mà không sao, kệ thiên hà nghĩ gì đi. Ngoài ra thì tin nhắn tới các bạn cũng có thể hiển thị ở trên này và xem thôi, không có trả lời lại được ha. Một cái điểm yếu của con này là khi mà nó nhận các cái icon từ Facebook Messenger hoặc là từ Zalo thì cái icon nó bị ô vuông chứ nó không có hiển thị được cái biểu tượng đấy. Vì nó có 2 micro cho nên là chiếc đồng hồ này cũng hỗ trợ tính năng ghi chú ở trên này, rất là hay các bạn nha. Ví dụ như các bạn nảy sinh một ý tưởng nào đó, hoặc là các bạn muốn ghi chú chuyện gì đấy, hoặc là ghi chú bài giảng, ghi chú cuộc họp, mình thử rồi, thu âm cũng tốt và cái loa nghe cũng ok. Tuy nhiên cái tính năng này nó không có cái biểu đồ của âm thanh, nên khi các bạn bấm ghi âm thì nó không có cái đó gọi là cái gì giống cái EQ vậy đó, nó cứ nhấp nháy vậy nè, để các bạn biết là mình nói như vậy nó có lớn hay không, hoặc là mình có ghi âm hay không, đúng không? Nó liên quan đến vấn đề giao diện thôi, mà hy vọng là Xiaomi có thể update cái tính năng đó. Ngoài ra thì nó cũng có những cái tính năng rất là cơ bản như là tìm điện thoại nè, rồi dùng cái này để điều khiển camera của điện thoại nè, rồi cái tính năng là dùng cái đồng hồ này như một cái đèn pin. Ok, nói về thời lượng pin thì hãng cho biết cái con này có thể hoạt động trong khoảng 24 ngày. Tuy nhiên thì con này nó mới vừa ra mắt thôi, mình chưa có điều kiện test. Hôm qua thì cái dung lượng pin của con này là 90% và mình sử dụng đúng một ngày, tập luyện 2 lần, 1 tiếng đồng hồ, và bật full nhận thông báo cũng như là full đo đạc thì nó còn khoảng 66%, có nghĩa là nó giảm khoảng 15%. Nên về lý thuyết thì có thể sử dụng được khoảng 6 ngày. Như vậy nếu mà sử dụng nhiều thì được 5 ngày,
và sử dụng ít á, thì khoảng được 7-8 ngày. Ok, đây là phần kết luận ha. Thì chiếc đồng hồ này đối với mình á, nó có những cái ưu điểm sau đây. Đó là trong cái tầm giá của nó thì nó đo đạc như vậy là chính xác. Cái bản đồ vẽ lại cũng rất là ok. Nó có tính năng nghe gọi và một cái màn hình rất là lớn. Lớn nhất trong cái nhóm đồng hồ mà mình đã từng test. Và Redmi Watch 5 này đang có giá là 2,99 triệu. Từ ngày 10 tháng 1 thì đã bắt đầu mà mở bán rồi, và nếu mà các bạn có được cái deal này deal kia thì có thể giảm được vài ba trăm hay gì đấy. Mình nghĩ là cái tầm giá đó rất là tốt, và cái con này nó đang ở tầm giá của con Huawei Fit 3. Đó một cái đối thủ cũng khá là đáng gờm. Các bạn có ý kiến hoặc là thắc mắc gì về cái con này thì comment ha, mình sẽ trả lời các bạn nha. Ngoài ra các bạn cũng có thể theo dõi kênh Facebook của mình có để trong cái phần mô tả cũng như là trên màn hình. Ok, nếu video hữu ích thì like, share và đăng ký kênh của mình ha. Chào các bạn.